Zenma, chất lượng là sứ mệnh. Khoan khóa là nhôm CNC, hai đầu hai motor. Thì đối với sản phẩm máy khoan khóa nhôm CNC này thì là hai đầu này nó chuyên dụng để cho anh em làm nhôm nội thất, tủ cánh kính để khoan nỗ bản nề, rồi là khoan là về nhôm nội thất, nó rất là tiện lợi cho anh em. Và ngoài ra nó khoan được tất cả các loại khóa của các loại nhôm hệ trên thị trường. Đấy là kỹ thuật chúng tôi đã vừa test và đã vừa khoan cho khách hàng là khóa của nhôm Sigma. Đấy là phụ kiện của Kim Long. Và ngoài ra đối với sản phẩm khoan khóa CNC này thì là nó sẽ khoan được tất cả các loại nhôm trên thị trường. Đấy, từ nhôm sinh pha, rồi nhôm hệ 5 năm vắt cạnh, rồi nhôm thủy lực, rồi ngoài ra là cả nhôm hệ cỏ, nhôm Việt Pháp là cũng đều khoan được hết luôn. Và đối với sản phẩm này là nó sẽ khoan và nật được 3 mặt luôn. Đấy, nó rất là thuận tiện cho anh em và nó nắp được tất cả các loại phụ kiện trên thị trường, từ phụ kiện của Kim Long, rồi phụ kiện của AG, Việt Tiệp, Huy Hoàng, Seven Day. Đấy, hệ thống là bàn điều khiển ở đây thì tất cả là đều được chuyển hóa là bằng tiếng Việt hết, vì thế là nó rất là dễ sử dụng, có thể là cho anh em trong quá trình là chúng ta làm việc. Và kỹ thuật chúng tôi đã cài đặt đầy đủ hết tất cả cho anh em ở đây rồi. Các loại khóa của các loại nhôm, cửa đi, cửa sổ, rồi cửa trượt quay, rồi là cả khóa là bản nề, là đầy đủ đa năng hết luôn cho anh em. Đối với sản phẩm dòng hàng khoan khóa cao cấp này thì là sử dụng hệ thống là motor là công suất một motor là 2,2 kW và hai motor là lên tới 4,4 kW. Và đối với sản phẩm này thì là sử dụng motor vuông cao cấp, vì thế là nó rất là ổn định, nó khoan được là rất là khỏe luôn. Và ngoài ra tất cả cái hệ thống là trục là chạy của nó là XYZ ở đây thì tất cả đều sử dụng là trục là vuông, trục măng cá, vì thế là nó rất ổn định cho hệ thống là Zenma, chất lượng là sứ mệnh.